大家看一下蒜头椒。trường thì mà cái tình là in năng có cùng tàu đã tàu in năng có mình chia thế mình đi làm đấy tàu mai là làm đấy làm này chia đấy 对啊，椒都是很直的。đây cái rong hay là爸爸ăn tay bạn chuẩn bị xa cầu dài là đấy cái má có hay gì hạ lầy đấy mà cái đó gì không cái má có hòa lầy hạ lầy gì hòa lầy qua này có ông mà chết phát xong rồi chuyện là nó chuẩn hồng sơ thầu thì chạy đàn keo này thì đàn chạy được keo này脚本来讲keo啊脚下面是伤到了，踩到那个老鼠夹，在没接领完那么拉你，还有10几天吧，就要下狗仔了。这只母狗很听话的。Cối hấu ba xài phạt nha. À, mình có nào tí tỏi đó. Ăn nắng ấy mình xuồng ấy, biết sao tỏi. Nắng xuồng. Này là cái như ta. Đó, cần luôn à. Mừng lắm đấy. Nhớ thấy bạn mèo. Mèo. Nó sao phi chẳng hào chứ cậu. Lên lao xù. Lên bạc hạt lên lọc á. Mà cho thấy không? Ngon này tí bấy tờ nấu chân thái vai của lần. Thế bạc hạt tao lên. Tao này đấy. 那天这狗跟另外这只吧，在田里面抓老鼠，我都没有时间去拍。改天吧，改天再看下能在地里再拍一下。那脚挺不错的，那天都拍有视频给我看的。我下去的时候，它赶农活都回来了。这也是一只母狗哦，3頭nhiều頭ấy, 3 câu đấy. Hoa câu ao头呢，还有一只花狗关在家里面了，那只太凶了，不去拍就算了。这只胆就比较大一点。Đồ hả bác? Rồi, như thế mà mèo. Anh bác đi hùng à, má mấy lấy má thì có thể hả mà. 尾巴很粗很大的。这只狗的话，如果没有宰之前的话，那段时间它也是打架。这种狗的话，嘴巴挺大的，大家看一下，跟那只比那只小很多的。我的挖狗呢，那这里啊，那只花狗在那边，挺凶的。每一次来的话都追着我跑啊。妈咩的嘛，也是母狗。này là đâu vậy? In này đã cái. 这是只母狗啊，狗主说准备要把它处理了，现在下不了崽了，因为又凶嘛，怕伤到小孩。警惕性很高，都不给你拍啊，它在后面躲着呢。这只狗是不能养的，像这种性格的话，它都在那里叽里呱啦叫。
这只狗的话，连狗主都不能碰，肯定要卖掉了。性格很孤僻的，直接就钻到山上去了。还是这两只好啊，这两只性格好。那只黄的稍微胆子小了一点点，这只白的性格就比较稳了。等它下狗仔以后再过来看吧，10来天，以后呢狗仔肯定很漂亮，胆子还有性格跟这只母狗一样的话，那就非常不错的了。这只狗狗主不在的话不敢来，因为看家护院很棒的，性格又好。Mai thì thằng cái con tên chạy fly về lắng tội thế. Con vườn cây này thôi thì lần nắm cái mù cái lấy con lần hỏng ấy. Cái cây này à, cây này. Cậu chủ的话就特别偏爱养红舌头的，黑舌头、花舌头它都不养。准备去抽水了，这位叔叔。大家觉得3只狗性格怎么样呢？欢迎大家下方留言一下。视频就分享到这里了，谢谢大家收看。